truyền thông Hoàng gia, kết nối thẳng tới tiềm thức. Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình CEO Chùa Có Thành Công phiên bản doanh nghiệp gia đình, và chúng ta đang đến với bài toán chiến lược nhân sự. Quý vị và các bạn thân mến, nhân sự là yếu tố cốt tử đối với một doanh nghiệp, và theo nhiều tài liệu nghiên cứu chuyên sâu của các tổ chức quốc tế thì 90% các yếu tố quyết định sự thành công của một doanh nghiệp thì đến từ con người. Tại Việt Nam chúng ta thì có rất nhiều các doanh nghiệp đang loay hoay với bài toán làm sao để tuyển dụng và sử dụng nhân sự một cách hiệu quả. Đặc biệt là tại các doanh nghiệp gia đình, làm sao để có thể thu hút được nhân tài, và đặc biệt là việc đưa những người ngoài vào vị trí chủ chốt trong doanh nghiệp là bài toán vô cùng nan giải. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với nhận định của một chuyên gia đến từ tổ chức tư vấn quốc tế để có thể hiểu rõ hơn điều này. Một vấn đề toàn cầu hiện chúng ta đang gặp phải là sự thiếu hụt kỹ năng của các nhân sự trong doanh nghiệp. Để các doanh nghiệp gia đình đưa ra quyết định nên lựa chọn nhân sự có chuyên môn cao từ thành viên trong gia đình hay ngoài gia đình luôn là một điều khó khăn. Gần đây, các doanh nghiệp gia đình có xu hướng đưa những thành viên trẻ ra nước ngoài học tập và lấy kinh nghiệm. Nhiều thành viên trong thế hệ kế nhiệm tại các doanh nghiệp gia đình giờ đã có bằng quản trị kinh doanh ở nước ngoài. Tuy nhiên, sẽ là chưa đủ nếu như chỉ tập trung tạo điều kiện cho các thành viên trong gia đình. Doanh nghiệp cần có kế hoạch dự phòng, họ cần người có đầy đủ khả năng và hiểu biết về gia đình cũng như về doanh nghiệp để đảm nhiệm những vị trí còn thiếu người, đảm bảo rằng toàn bộ nhân lực có những kỹ năng cần thiết để vận hành doanh nghiệp. Và bây giờ chúng ta sẽ dành ít phút để theo dõi phim tình huống sau đây. Em xin được chúc mừng anh, chúc mừng công ty. Gia đình giờ có một CEO trẻ xứng đáng kế cận, tiếp bước cha anh. Đúng là con nhà Tông không giống lông giống cánh ạ. Đường dài, đã có con trai gánh vác, tre già măng mọc. Phải nói là lớp trẻ bây giờ giỏi thật anh ạ. Đúng là có học có hơn. Cháu được đào tạo bài bản, lại công tác ở công ty nước ngoài có khác. Giờ thì gia đình chỉ kỳ vọng vào một CEO trẻ đấy ạ. Cô chú quá khen, thế giới họ đã đi trước mình hàng trăm năm. Giờ cháu nó may mắn được học hành, trải nghiệm đây đó cũng là phục vụ gia đình thôi. Mấy chương trình cải tổ thành công của cháu cho thấy tư duy nhạy bén, cộng với tuổi trẻ nhiệt huyết, nhất gia đình nhà mình rồi đấy anh ạ. Cứ đà này chả mấy chốc mà doanh nghiệp sẽ mở rộng quy mô, tăng năng suất, tăng doanh thu, và lợi nhuận thì cứ ầm ầm đổ về chứ chả chơi anh ạ. Cô chú khen vừa thôi, chứ không có cháu nó hứng khởi quá đà ấy mà thì chúng ta lại mệt đấy. Quý này các đơn hàng tăng đều theo đúng kế hoạch, các dòng tiền chảy đều. Bộ phận tài chính phải tính toán chứ. Tại sao lại để rơi vào tình trạng thiếu vốn sản xuất là thế nào? Vấn đề chính lần này thì lại nằm ở khâu thu hồi công nợ anh ạ. Quy trình thu hồi công nợ của công ty rất rõ ràng. Các chính sách và quy định cho việc thanh toán đối với khách hàng rất chặt chẽ. Vậy mắc ở lỗi nào? Đợt vừa rồi thì 2-3 khách hàng lớn của công ty chúng ta đều gặp vấn đề trong kinh doanh, nên là họ đều vi phạm cam kết chi trả. Bộ phận bên em thì cũng vẫn đang kiên trì giải quyết và tháo gỡ. Quản trị rủi ro, quản trị tài chính là ở chỗ đó chứ còn chỗ nào nữa. Đây không phải là lần đầu tiên chúng ta rơi vào tình huống này, nhưng chưa lần nào thiệt hại nhiều như lần này. Các bên liên quan cũng đang nỗ lực tháo gỡ. Em tin là trong 1-2 tuần tới thì sẽ giải quyết ổn thỏa cả thôi anh ạ. Cô là một giám đốc tài chính giỏi. Tôi không phủ nhận về mặt chuyên môn, nhưng về việc quản trị bộ máy tài chính kế toán, đặc biệt là thu hồi công nợ, về mặt nhân sự là cần phải xem xét lại. Dạo này bận quá hay sao mà lâu không thấy ra sân? Đang bận bù đầu đây này. Tình hình có khá hơn nhưng vẫn còn quá nhiều khâu cần phải cải tổ. Không làm thì thôi, chứ đã làm phải làm cho tới ông ạ. Bên bà khác, bên tôi khác. Bên tôi là doanh nghiệp gia đình lâu năm, thói quen nhiều hơn quy trình. Không đụng đến thì thôi, đụng đến đâu là có vấn đề ở đó. Không nhỏ thì to, nhưng vấn đề cốt yếu vẫn là con người, năng lực nhân sự. Sẵn đà, ông cải tổ luôn hệ thống nhân sự đi. Ở đâu chưa ổn thì xây lại.
Chỗ nào yếu thì đào tạo. Đào tạo thì là đương nhiên rồi, mà không chỉ đào tạo ở trong nước, đào tạo cả ở nước ngoài nữa. Nhưng vấn đề tôi đang cần phải tính, đấy là người nhà có năng lực thì không đủ. Ông Tây học sao lại nghĩ như thế? Làm gì tốt cho doanh nghiệp thì làm, đâu cứ phải người nhà. Tôi đã trình bày về chương trình đào tạo, nâng cao năng lực cho đội ngũ cán bộ của công ty. Bây giờ xin mọi người cho ý kiến. Với những khóa đào tạo nhân viên thông thường thì chúng tôi không có ý kiến gì. Nhưng đây là việc đào tạo nhân sự để cất nhắc ở vị trí quan trọng của công ty và đặc biệt là người ngoài nữa. Cần phải xem xét lại, không thể ào ào như vậy được. Ở vị trí đó, chúng ta nên tập trung đầu tư cho con cháu là đủ. Cái gì hay nhất, tốt nhất thì chúng nó được hưởng trước. Sao phải lãng phí thời gian và tiền bạc cho người ngoài, lại có nước trong với nước ngoài nữa chứ? Theo tôi, hiệu quả và sức mạnh trong hệ thống phải đặt lên hàng đầu. Nếu như nhân tài trong nhà chưa đủ thì chúng ta phải thu hút thêm nhân tài bên ngoài vào. Không nên để tình trạng nhân sự bên ngoài có năng lực thì không được trọng dụng, còn nhân sự trong nhà có năng lực hạn chế thì lại đảm trách những vai trò quan trọng. Con cháu trong nhà không ruột thịt thì cũng là gửi gắm. Bao nhiêu công lao của bố nó, chú nó góp sức thì mới có được cơ ngơi này. Cho người ngoài vào leo vai chỉ đạo sao được? Như cậu, CEO là con của chủ tịch hội đồng quản trị, học tập ở nước ngoài về, chúng tôi không có ý kiến gì. Nhưng đây là người ngoài, cần phải xem xét lại. Sau khi chúng ta đầu tư, có chính sách ràng buộc rõ ràng. Nếu như người ngoài sau khi đào tạo xong mà không làm được việc thì còn có thể phạt, chứ người trong nhà thì phạt vào đâu? Nếu là con cháu, mình không phạt được như người ngoài, nhưng con một nhà lọt sàng xuống nia, đi đâu mà thiệt, mà mình vẫn có thể tin tưởng được. Mọi người nên tin tưởng tôi. Thu hút nhân tài, đào tạo nhân sự cấp trung cấp cao thành công, hại ít lợi nhiều. Người đang làm cho doanh nghiệp thì tin tưởng, người ngoài nhìn vào văn hóa doanh nghiệp thì đổ về và gắn bó hơn với công ty. Ai nói với cậu là gắn bó với công ty hơn? Đào tạo, học xong công nghệ, quay ra mở công ty riêng, không chừng lại cạnh tranh với chính mình cũng nên đấy chứ. Việc này chẳng khác gì nuôi ong tay áo, nuôi cáo trong nhà, vừa mất tiền vừa mất thời gian, không khéo cõng rắn cắn gà nhà. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng làm quen với vị CEO tham gia chương trình ngày hôm nay. Xin được trân trọng giới thiệu. Anh Đỗ Hữu Thành, Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn May Sư Tử Vàng. Nếu mỗi ngày người lao động Việt Nam được an toàn hơn, các em học sinh được tự tin đến trường trong bộ đồng phục đẹp, thì công việc của mình mới thực sự ý nghĩa. Đó chính là chia sẻ của CEO Hữu Thành khi bước chân vào ngành may đồng phục chất lượng cao đầu những năm 2000. Với anh, đồng phục là diện mạo của một doanh nghiệp, nó thể hiện văn hóa, ý nghĩa truyền thống, đồng thời giúp người lao động đảm bảo sự an toàn, tiện lợi. Vì vậy, doanh nghiệp anh liên tục nâng cao chất lượng và tính thẩm mỹ của sản phẩm. Cùng với đó là cam kết hoàn tiền 100% nếu sản phẩm sai lệch so với mẫu. Hiện nay, thương hiệu của doanh nghiệp anh đã được khách hàng trong và ngoài nước tín nhiệm. Sau gần 10 năm chiếm được thị phần lớn tại thành phố Hồ Chí Minh, công ty anh đang tiếp tục mở thêm đại lý tại Đà Nẵng, Hà Nội và lấn sang thị trường các nước Đông Nam Á trước năm 2020. May Sư Tử Vàng, Desire for you. Và cùng với đó chính là sự xuất hiện của hai cổ đông sẽ tham gia tranh biện. Xin được trân trọng giới thiệu. Anh Dương Hồng Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm hữu hạn Song Group. Anh Nguyễn Ngọc Trức, Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư Quốc tế Columbus, Hà Nội. Và hai chuyên gia rất giàu kinh nghiệm sẽ tham gia chương trình ngày hôm nay của chúng ta. Xin được trân trọng giới thiệu. Ông Trần Quốc Việt, thành viên Hội đồng Quản trị kiêm quyền Tổng Giám đốc điều hành Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Đô thị Việt Hưng Ecopark. Bà Bùi Thị Hương, Giám đốc Dịch vụ Tư vấn Con người và Tổ chức Công ty PwC Việt Nam. Thưa quý vị, thưa các bạn, Minh Quân là một doanh nghiệp gia đình đã có 20 năm sản xuất và kinh doanh trong lĩnh vực vật liệu xây dựng. Sau một thời gian dài học tập và làm việc tại nước ngoài, thì đến nay con trai của Chủ tịch Hội đồng Quản trị đã quay trở về nước và đảm nhận vai trò CEO. Sau một loạt những đề xuất có tính thuyết phục cao, ví dụ như là vấn đề hành chính, sản xuất, marketing, thì đến nay CEO đã đưa ra một chính sách cải tổ nhân sự bằng cách là lên kế hoạch chương trình đào tạo bồi dưỡng cho toàn thể nhân viên. Và những nhân sự tham gia thì không kể người ngoài hay là người nhà đều có thể được đảm nhận những vị trí và thậm chí là có thể đi du học ở nước ngoài và tham gia sâu vào công tác điều hành cho doanh nghiệp. Thế nhưng các cổ đông thì lại phản đối điều này. Tại sao? Chúng ta sẽ cùng nghe buổi tranh biện giữa CEO và các cổ đông ngay sau đây.
Xin chào hai anh cổ đông. Chúng ta đã có 20 năm phát triển trong ngành vật liệu xây dựng. Và trong thời gian vừa rồi tôi mới vừa nhậm chức cương vị lãnh đạo công ty mới, thì tôi đã cho xây dựng lại quy trình từ việc mà quản lý chất lượng, sản xuất đến marketing, đến sale và quản lý nhân sự. Thì bước đầu có kết quả. Tôi có một cái hạn chế ở tại công ty chúng ta, đó là năng lực nhân sự chúng ta không đáp ứng được những cái thay đổi hiện tại bây giờ, và đặc biệt là cái văn hóa trong gia đình thì cũng còn mang tính chất anh em đứng trước cái áp lực phải phát triển thị trường. Tôi thấy có một vấn đề phải bàn với tất cả anh chị cổ đông ở đây là chúng tôi cần phải đào tạo nhân sự và đồng thời phải mở rộng việc mà chiêu hiền đại sĩ, không chỉ có những người trong dòng họ bà con, mà chúng ta lấy nền tảng là những người tài. Vì tôi nghĩ rằng cái thứ nhất đó là việc đầu tiên là chúng ta phải đảm bảo được cái phát triển bền vững, tức là đảm bảo được cái chất lượng sản xuất, tăng năng suất, và cuối cùng vẫn là đảm bảo được cái lợi nhuận. Nhưng cái thứ hai á, là chúng ta tạo ra được cái văn hóa tốt đẹp để thu hút người tài. Cái thứ ba là chúng ta đáp ứng được cái nhu cầu phát triển một cách nhanh chóng. Và cái thứ tư là chúng ta phát triển được cái doanh nghiệp một cách nhanh và giảm được những cái chi phí đào tạo, và điều cuối cùng đưa công ty lên trở thành một công ty xã hội, đảm bảo được cái sự ổn định bền vững. Thì như vậy mới khả thi. Thì tôi không biết là những cái ý mà tôi trình bày vậy thì các anh chị cổ đông có những suy nghĩ như thế nào ạ? Tôi thấy ý kiến trình bày của CEO tương đối nóng vội về còn vấn đề phát triển của mình. Chúng ta mới chỉ là những cái mà bước đầu của sự tái cấu trúc lại. Tái cấu trúc thì nó có hai vấn đề. Một là nếu như mà tái cấu trúc chúng ta đang tái cấu trúc cho doanh nghiệp phát triển tốt hơn, nhưng chúng ta mới dừng lại mức độ mà ban đầu. Khi mà một người tài mà về doanh nghiệp của chúng ta, cơ sở hạ tầng của chúng ta chưa có, quy trình các thứ của chúng ta chưa được chuẩn, văn hóa doanh nghiệp của chúng ta vẫn chưa thay đổi, mà trong cái đấy nhân sự trong công ty của chúng ta hầu hết là nhân sự con ông cháu cha và anh em họ hàng trong với nhau. Như vậy một người tài bây giờ họ vào thì chắc chắn là sẽ có sự mà mâu thuẫn. Đó, cái người bên đang là con cháu trong nhà chắc chắn sẽ phản ứng lại cái vấn đề về tự nhiên này có một người đặt ở trên đầu người đó và chỉ đạo. Với cái quan điểm phát triển doanh nghiệp thì chúng ta phải thay đổi văn hóa trọng người tài. Thì anh có đồng ý với tôi quan điểm đó hay không? Đúng, tôi đồng ý với quan điểm đấy. Thứ hai là anh có đồng ý với quan điểm với tôi rằng khi phát triển doanh nghiệp thì chúng ta cần có những người có đủ năng lực bằng việc đào tạo, quy trình đào tạo để cho anh em có đủ năng lực để anh em vận hành, nhất là trong cái xu hướng phát triển trong vòng thời gian gần đây thôi. Thì nhất quyết trong lòng chải này thì giàu muốn giàu không gì thì nhân lực chúng ta cũng phải đáp ứng được điều này. Thì anh có nghĩ là đào tạo là chuyện cần thiết không? Nhưng mà chúng ta cần thiết ở mức nào? Bởi vì thứ nhất, đào tạo nó làm cho chúng ta tăng doanh thu, để rồi chúng ta có những cái bước phát triển, chẳng hạn như vì chúng ta có thể mở rộng thị trường trên toàn cầu. Mục tiêu của chúng ta bây giờ là những nhà đầu tư thì hơn bao giờ hết chúng ta cũng muốn doanh nghiệp chúng ta vận hành một cách tự động mà không có sự giám sát chặt chẽ của chúng ta, đúng không? Và chúng ta có thể thương mại, gọi là thối vốn, chúng ta có thể bán ở bất kỳ lúc nào mà có cái giá cao, đúng không ạ? Để chúng ta có thể đầu tư trong nhiều lĩnh vực khác. Thì nếu như chúng ta tầm nhìn chúng ta như thế thì tôi nghĩ rằng hai cái việc là tuyển dụng người tài và đào tạo là những việc mà rất là cấp bách và cần phải thông qua. Đào tạo sẽ phải tốn rất nhiều cái chi phí nha. Thực sự đào tạo là rủi ro chứ không phải là đầu tư là vấn đề mà mang lại cái hiệu quả. Và để mà đo lường được cái hiệu quả đấy nó rất chi là khó. Thế thật sự như một người mà anh cử đi học tại Mỹ trong vòng 2 năm tối thiểu mất khoảng độ tầm 100.000, tương đương với khoảng độ tầm hơn 2 tỷ. Thế sau khi mà đào tạo về Việt Nam, anh đấy sẽ phát huy được cái gì, mình có đo lường được không? Độ cam kết của anh đấy với doanh nghiệp của chúng ta như thế nào? Đó, thế giả sử như anh ấy không phát huy được, anh ấy không cam kết với doanh nghiệp chúng ta, thế cái cơ chế mà chúng ta kiểm soát sau đào tạo, chúng ta phân bổ công việc cho anh đấy, đúng không? Chúng ta đặt anh đấy vào vị trí gì, anh đấy có gắn bó với chúng ta hay không? Hay cái số tiền mà chúng ta phải chi ra rất nhiều như thế, anh đấy lại sau một thời gian anh ấy nhảy sang những cái doanh nghiệp và tập đoàn khác. Thì chúng ta phải xét lại cái chuyện mà đội em nói nôm na là ăn ở như thế nào. Nếu như một người đó chúng ta chọn lựa là người có tâm có tầm, người ta có năng lực, người ta hoàn thành một công việc thì nó có chỉ số nó đo lường được luôn, đó là KPI. Như vậy có tâm có tầm ở đây thì chỉ số đo lường của nó là gì? Thì anh thấy rằng khi kết quả làm việc của một người
nó là cái phần nổi thôi, nhưng đằng chìm bên trong của nó là cái gì? Bây giờ nó có những bộ công cụ để chúng ta có thể phát hiện được cái tính cách, kỹ năng, nhìn nhận trong quá trình cống hiến. Chúng ta cũng có phát hiện được cái giá trị, cái niềm tin, cái phẩm chất anh này như thế nào. Tôi không nói rằng chúng ta đúng 100%, tuy nhiên nó cũng là một cơ sở để đảm bảo chúng ta sẽ chọn đúng người để chúng ta đào tạo. Không có gì mà đảm bảo 100%. Tuy nhiên nếu chúng ta làm kỹ cái việc mà chọn lựa người tài để đi đào tạo thì chúng ta sẽ hạn chế được. Sau khi đào tạo về thì chúng ta cũng phải, cái chế độ họ như thế nào thì chúng ta phải khen thưởng kịp thời. Cái thứ hai nữa là chúng ta cũng phải cho họ thăng chức và phải bố trí công việc họ làm đúng cái đam mê của họ. Còn nếu mà họ bỏ đi thì chúng ta cũng phải xét lại một phần chúng ta đối xử họ ra sao. Tôi cũng đồng quan điểm với anh Trức, có được quy trình, có được bí quyết, có được kinh nghiệm trong ngành, xong họ ra ngoài mở doanh nghiệp riêng và cạnh tranh trực tiếp với anh, đấy cũng là cái anh phải cân nhắc. Cái chuyện đó thì tôi nghĩ rằng nó cũng không có thể tránh khỏi được, cái đó là cái rủi ro. Tuy nhiên chúng ta không làm thì chúng ta sẽ không phát triển được. Cái sự nghiệp phát triển như hồi nãy tôi đã thống nhất với anh là sự nghiệp phát triển là chúng ta phải gắn liền với chuyện thu hút nhân tài và đào tạo. Bây giờ nếu như anh sợ như vậy thì làm gì có những cái doanh nghiệp lớn phát triển toàn cầu chẳng hạn như Microsoft, Apple, đúng không ạ? Hay Google, hay những doanh nghiệp lớn. Bây giờ chúng ta phòng ngừa nữa, anh sợ chúng ta sẽ phòng ngừa nữa là chúng ta sẽ có những cái hợp đồng ràng buộc họ về cái chuyện mà khi đi đào tạo về thì họ sẽ phải cống hiến chúng ta bao lâu, và nếu như khi họ vì điều kiện gì đó họ không thể tiếp tục nữa, họ muốn làm cái công việc khác đúng chuyên môn thì họ cũng không được quyền làm những cái công việc cạnh tranh với chúng ta cũng ràng buộc pháp lý điều đó mà. Giống như những tập đoàn khác người ta đang sử dụng. Cái vấn đề ở đây là chúng ta nên suy nghĩ mục tiêu lớn hơn, chứ đừng vì những cái suy nghĩ nhỏ như thế này mà nó làm cho hạn chế khả năng phát triển của anh em chúng ta. Không, tôi nghĩ là những cán bộ chủ chốt mà ra ngoài thành lập thành đô thị cạnh tranh là rất lớn. Cái vấn đề ràng buộc nó đơn giản lắm anh ạ. Một tập đoàn công nghệ khác họ sẵn sàng họ lấy người của chúng ta và họ sẵn sàng họ bỏ ra một số tiền chi trả cho cái ràng buộc đấy để họ lấy người của chúng ta. Giả sử như chúng ta đào tạo rất khó để ra được một người mà có năng lực tốt, nhưng một tập đoàn khác họ thu hút người đấy về và họ sẵn sàng họ trả ra 1 tỷ để họ kéo cái người của chúng ta về. Như vậy toàn bộ cái công sức của chúng ta đào tạo người đấy trong vòng thời gian rất dài, và chúng ta nếu như mà đã mất người đấy thì không phải là chúng ta vấn đề về tiền thì có thể làm ra được, nhưng vấn đề về bí kíp, về công nghệ trong doanh nghiệp của sản xuất của chúng ta coi như là chúng ta sẽ mất. Nhưng nếu chúng ta sử dụng những con em trong nhà của chúng ta thì chúng ta sẽ đảm bảo cái vấn đề về an toàn. Người tài là gì và người tài gồm các tiêu chí gì thế mới được người tài? Chúng ta phải suy xét có những cái mà nằm bên trong nhân phẩm của con người. Có nhiều người anh thấy là có thể là họ bị cám dỗ về vật chất, về vinh quang, nhưng mà cũng có những người mà chúng ta chọn đúng giá trị của họ, anh sẽ không có hạn chế cái việc đó. Bằng chứng là anh thấy là trong những cuộc kháng chiến có những người mà anh hùng sẵn sàng hy sinh chính bản thân họ để mà họ không khai, để họ bảo vệ cho tổ quốc, bảo vệ cho những người đồng đội. Cái vấn đề còn lại là chúng ta phải hiểu rằng công ty chúng ta đang làm việc có một tầm nhìn, có một cái giá trị trọng đại, chúng ta phải truyền thông để cho những người có cùng một cái chí hướng để họ về họ cùng chúng ta khởi nghiệp, cùng chúng ta phát triển. Còn quay ra cái mảng khác, anh đề cập đến người thân, anh có chắc là người thân trung thành không? Có những chuyện mà từ những người anh em ruột thịt trẫm với cha mẹ với nhau mà cũng có thể vì cái mâu thuẫn, vì cái quyền lợi trong chuyện kinh doanh hay gì, người ta cũng sẵn sàng lục đổ nhau. Lúc đó cái sự thật còn tệ hại hơn nữa, cái văn hóa còn coi như là còn xuống cấp cách trầm trọng nữa. Khi anh mua một món hàng thì anh phải xét cái tính hiệu quả của nó. Sử dụng người thân ở trong nhà hay người ngoài, cái gì có lợi hơn? Không phải tất cả người nhà đều cam kết, không phải tất cả người nhà đều cống hiến. Kinh nghiệm của họ bên ngoài thôi, còn vào trong đây họ áp dụng được không? Nếu như nguồn thực hiện tại chúng ta vẫn đang đáp ứng được thì chúng ta chưa vội vàng gì phải đi tìm người bên ngoài vào cả. Có đôi khi cách vận hành cũ nó lại kiềm chế sự phát triển. Bây giờ chúng ta làm một bài toán so sánh. Thì theo quan điểm của tôi ấy, là một người mà tài ấy, phải gồm có 3 yếu tố. Thứ nhất là họ phải có kiến thức và có năng lực. Cái thứ hai, họ phải có một cái sự cam kết khi mà làm việc với chúng ta. Và cái thứ ba, đó là họ phải có một cái sự cống hiến. Bây giờ con em chúng ta đang có 2 vấn đề mà chúng ta tin tưởng được. Một, đó là họ đã được cái sự cống hiến từ ba mẹ, từ thời kỳ mà của ông cha của họ đối với doanh nghiệp chúng ta 20 năm nay rồi. Cái thứ hai nữa, họ đã cam kết với lại từ cái thời kỳ ba mẹ họ đã làm việc chúng ta, xong bây giờ họ lại làm việc tiếp cho chúng ta nữa. Như vậy chúng ta có 2 yếu tố. Cái thứ ba nữa đó là về kiến thức và năng lực. Thế cái doanh nghiệp của chúng ta 20 năm nay
Chúng ta phải làm việc vẫn tốt. Chúng ta vẫn càng gây dựng được một cái thương hiệu trên thị trường. Thế thì suy ra không phải năng lực của chúng ta không có, mà năng lực của chúng ta có và năng lực của những người làm việc đấy có. Suy ra họ có đủ cả ba. Hơn 20 năm nay chúng ta đều, tất cả các cổ đông đã tận tâm tận lực phát triển công ty. Không phải chỉ vì tiền mà còn vì danh dự, còn là vì để lại thế hệ sau. Thế cho nên là khi mà anh có cái chính sách về nhân sự thì anh phải dành ưu đãi cho người trong nhà trước đấy chứ. Thế bây giờ anh lại xét tới một người mới vào. Người mới vào tự nhiên một người khác thực sự mà nói chúng ta mới chỉ đánh giá được bằng cấp của người mới. Cái thứ hai, kinh nghiệm tại nơi trước của người mới. Thế khi giả sử người mới vào đây với chúng ta có một văn hóa doanh nghiệp khác. Và thường những vị trí lãnh đạo khi mà họ tới một doanh nghiệp thì họ chỉ nhìn về cái tầm nhìn và cái danh hóa của doanh nghiệp đấy họ mới gắn bó, họ mới cam kết hay không. Còn nếu như văn hóa của chúng ta không thay đổi, tầm nhìn của chúng ta không thay đổi, người lãnh đạo không thay đổi thì 100% họ vào một thời gian họ cũng chuyển. Như vậy đầu tư vấn đề đấy đầu tư rất rủi ro. Vậy chúng ta chỉ nhìn đến một cái người mới, chúng ta chỉ nhìn đến thế một cái năng lực của họ, cái kinh nghiệm của họ bên ngoài thôi, còn vào trong đây họ áp dụng được không? Trong khi đấy là con em của chúng ta đã 20 năm nay, họ đảm bảo đang cả ba yếu tố, đó là cả về cái năng lực, cả về cái độ cống hiến từ thời ba mẹ của người ta, cả về cái độ cam kết. Thì tôi hoàn toàn thấy là con em trong nhà nó phải thuyết phục hơn so với những người ngoài chứ. Đấy là chưa kể tôi thấy rằng là anh em trong nhà ấy, thì họ rất hiểu văn hóa, họ đã nắm quy trình, gắn bó doanh nghiệp lâu năm rồi, họ hiểu mọi thứ rồi. Thì khi mà anh đào tạo họ sẽ tiếp nhận nhanh hơn chứ. Như vậy hiệu quả đầu tư về mặt đào tạo chúng ta sẽ tốt hơn chứ này. Tôi thừa nhận là cái công lao đóng góp từ ban đầu của những người thân là rất lớn. Bởi vì khi chúng ta mới lập nghiệp, chúng ta chưa có quy trình, chưa hoàn chỉnh. Lúc đó chúng ta chỉ làm sao để chúng ta tồn tại thôi. Ví dụ như bây giờ nhìn anh hai, anh ba trong những nhà đó chúng ta giữ tài sản với nhau. Rồi chúng ta cũng quan niệm chúng ta là lọt sàn xuống nê. Trước kia thì ví dụ như chúng ta có 100 khách hàng ở gần vị trí chúng ta, những người trong nhà có thể làm được. Sau đó chúng ta mở rộng xuống thành phố, họ cũng có thể làm được. Mở rộng hết toàn quốc. Và bây giờ chúng ta xuất khẩu, đúng không ạ? Và chúng ta làm đúng quy trình, họ theo không kịp. Bây giờ họ quen cái cũ rồi. Có đôi khi cái cách vận hành cũ nó lại kiềm chế sự phát triển. Anh cũng cần phải đưa chúng tôi cái số liệu cụ thể. Anh thống kê lại nguồn nhân lực của chúng ta đã ổn chưa? Bây giờ xem là lượng nhân tài như thế đã cần thiết về số lượng, về chất lượng đã đáp ứng cái yêu cầu mục tiêu phát triển của anh hay chưa đã. Sau đó chúng ta mới tính đến chuyện là người trong hay người ngoài. Cho nên bây giờ mà nói ngay như vậy tôi chưa thấy là hơi nóng vội. Tôi nghĩ là vẫn cần phải tìm hiểu thêm. Như tôi nói với anh hồi cập nhật cái anh tình hình từ hồi đầu buổi họp. Tôi đang bị bướng bởi cái chuyện vận hành nhân sự bởi người tài, họ không ngưỡng người thân, họ không đáp ứng được cái yêu cầu phát triển của công ty. Nên chính vì đó mà tôi mới bàn bạc với các anh để cho phép tôi tuyển dụng thêm những người tài năng để về có thể là phát triển mở rộng thị trường xuất khẩu. Nhưng mà vừa vào đây thì chúng ta bị bướng vào cái văn hóa trong công ty. Tức đó là người ngoài họ thấy rằng người trong gia đình chúng ta không có cái mindset nó không có đồng điệu với nhau, nó lại kìm hãm với sự phát triển, rồi cuối cùng ra nhục chí người ta lại phát triển đi. Việc nhân sự cao cấp là một cái điều mà chúng ta phải cân nhắc kỹ cho từng vị trí. Nếu giả sử bây giờ hai ứng viên mà họ có sau khi anh đánh giá mà nó thấy nó kỹ năng như nhau, thế thì anh sẽ định xử lý thế nào? Nếu như mà giữa người ngoài và người thân có về cái vấn đề chuyên môn, về tài năng nó giống như nhau thì dĩ nhiên tôi cũng là người trong gia đình, tôi cũng phải ủng hộ cái chuyện tình nghĩa thôi. Nhưng mà thật sự ra mà nói, ngoài cái chuyện đó ra thì chúng ta cũng phải có một cái luật phải thống nhất với nhau là quân pháp bất vì thân. Chuyện tình nghĩa là ở nhà, nhưng vô công ty thì việc gì ra việc đó cho rõ ràng, rạch rồi. Chứ nếu không mà thậm chí chúng ta cũng phải tự bảo nhau rằng người trong gia đình phải có một chuẩn mực đạo đức gấp đôi người bên ngoài để chúng ta làm gương. Tôi nghĩ rất là trừu tượng. Vì tôi thấy rất nhiều kể cả trong doanh nghiệp gia đình châu Âu hoặc châu Á, họ vẫn là doanh nghiệp cha truyền con nối, họ vẫn phát triển được. Lý do gì mà anh phải thay đổi chính sách 25 năm nay của chúng ta? Vậy tôi lấy cái số thống kê toàn cầu cho anh nhìn thấy. Với những công ty mạnh nhất trên thế giới bây giờ, công ty gia đình được bao nhiêu công ty? Mà chúng ta đang hướng cái gì? Chúng ta kinh doanh về cái gì? Doanh nghiệp mà gia đình ấy có cái sự mà tranh đấu của nhau thì lọt sàng rồi còn súng lia. Nhưng mà nếu nhân sự bên ngoài vào họ học hết những cái bí kíp công nghệ thì chúng ta mất hết cả doanh nghiệp. Kể cả người thân chúng ta mà đi quay lưng lại mở công ty để cạnh tranh với chúng ta thì chúng ta cũng mất hết. Mà thậm chí cái mất đó nó còn tổn thương về mặt tình cảm thì anh nghĩ là còn nguy hiểm hơn nữa. Lúc đó chúng ta cạnh tranh nhau không phải bằng cái chuyện vật chất mà chúng ta cạnh tranh với nhau về cái cảm xúc thì đôi khi chúng ta lại sát phạt nhau còn nguy hiểm hơn nữa. Và tôi thấy rất nhiều rồi, thậm chí từ cổ chí kim bây giờ người ta có những cuộc chiến chinh phạt
mà còn ghê gớm hơn nữa. Với cái thời gian thành lập hơn 25 năm nay, chúng ta vẫn có những thành công như ngày hôm nay. Nên tôi cho rằng là chúng ta không thể là nói là về mặt tương lai nó quá xa đấy được. Chúng tôi cũng đã đặt niềm tin vào anh rồi. Thì khi mà anh đặt niềm tin, anh phải trao cơ hội cho những anh em khác chứ, tại sao anh lại mời người ngoài vào? Nếu như mà tôi không được đào tạo bài bản từ nước ngoài, tôi không có kinh nghiệm hoặc là tôi không có cái thành tích ở công ty này thì chắc có lẽ cũng không yên với anh chị cổ đông đâu, mặc dù là chúng ta là bà con. Thực tế ra tôi biết là anh chị đang thỏa mãn về tôi vì anh chị cũng có một cái thành công nhất định nào đó. Tuy nhiên anh phải hỏi suy nghĩ của tôi như thế nào. Thật ra thì đây cũng là niềm đam mê, đây cũng là công ty gia đình. Và tôi cảm thấy được cái sứ mệnh của tôi là cần phải cải tổ. Cái này mới là cái đúng này. Tôi thấy là những người trong gia đình sẽ là người rất tận tâm. Tuy nhiên tương lai tôi không phải bao nhiêu đây thôi. Nhiệm vụ tôi là tìm những người tài năng, phát triển họ lên. Và nếu như họ có thể thay thế tôi thì tôi sẽ chuyển qua vai trò là người đầu tư. Anh là người trong nhà, anh sẽ tận tâm tận lực và cống hiến cho công ty nhiều hơn. Cái đó là áp đặt. Chẳng lẽ tất cả những công ty người ngoài người ta không tận tâm à? Mà cũng một vế khác, tất cả người nhà đều tận tâm à? Điều đó đúng hay sai? Cái chuyện tận tâm hay không, cái đó là do thực tế quá trình người ta làm việc như thế nào, cái cống hiến người ta như thế nào, đúng không ạ? Cái giá trị người ta như thế nào, cái phẩm chất người ta như thế nào mới ra cái quyết định. Bây giờ tôi có một bài toán mà cần phải giải ngay trước mắt như này. Chị giám đốc tài chính, chị ấy chưa đạt yêu cầu của một vị trí giám đốc tài chính. Chúng ta tuyển một anh giám đốc tài chính vào thì có hai vấn đề là mức lương của anh giám đốc tài chính khi mà chúng ta tuyển mới kiểu gì thì kiểu có khi nó phải gấp đôi so với lại mức lương của chị giám đốc tài chính hiện tại. Những cái trường hợp đấy, người ta gia đình người ta, con cháu người ta, bố mẹ người ta đã cống hiến cho chúng ta 25 năm rồi, mà ví dụ lương người ta mới đang được 30 triệu, đùng một cái một người về lương tận 60 triệu. Thế bài toán đấy bây giờ anh xử lý như nào? Vị trí giám đốc tài chính, cái giá trị họ là cái gì? Nếu như một giám đốc tài chính giỏi, họ có thể đưa ra những cái chiến lược để chúng ta có thể tiết kiệm chi phí, để chúng ta sinh lợi cao hơn. Khi anh mua một món hàng thì anh phải xét cái tính hiệu quả của nó. Ở thế trưởng phòng kỹ thuật, con em của chúng ta đang đảm nhiệm cũng là then chốt. Lộ thông tin mật ra ngoài thị trường sản phẩm chúng ta ngay lập tức chúng ta bị các đối thủ cạnh tranh khác chiếm lấy công nghệ ngay. Mà trong cái đấy trưởng phòng kỹ thuật chúng ta mới đang có 30 triệu. Thế bây giờ anh mời anh giám đốc tài chính vào thay thế 60 triệu. Thế chúng tôi biết ăn nói thế nào với lại trưởng phòng kỹ thuật con em của chúng ta đang đảm nhiệm. Những cái vấn đề như của anh trước ấy là vấn đề mà mang tính chi tiết. Nhưng mà thực sự là nếu như mà chưa có một cái bản mà đánh giá chi tiết, đặc biệt là các vị trí cao cấp, thì nhất định là tôi không thể đồng ý cái ý kiến mà anh đưa người ngoài vào ngay được. Chúng tôi là muốn phát triển những nhân sự trong nhà của chúng ta cái đã. Những vị trí nhân sự trong nhà chúng ta không đáp ứng được thì chúng ta mới xét tới bài toán rồi thuê ngoài. Ok, bây giờ quá rõ, chúng ta sẽ chuyển sang đề tài là chuyển tuyển nhân sự trong nhà. Giờ anh lý giải đi, vì sao? Lợi ích gì? Tôi đã nói ngay rồi. Sự cống hiến. Không những cống hiến của cái nhân sự trong nhà đấy mà còn ba mẹ của các anh nhân sự trong nhà đấy đã cống hiến cho chúng ta tận 20 năm rồi. Nhân sự trong nhà của chúng ta hoàn toàn là năng lực của chúng ta tốt, bởi vì 25 năm nay nếu như mà không tốt thì chúng ta đã bị thất bại trên thị trường rồi. Trong vòng 2 năm nay chúng ta vượt qua bao nhiêu sóng gió và chúng ta thành danh trên thị trường. Tôi chắc chắn với anh nhân sự trong nhà chúng ta kể cả về dài hạn vẫn đáp ứng được nhu cầu phát triển của doanh nghiệp. Khi mà mình trao cho họ được cái lợi ích thì họ sẽ trả lại cho mình rất nhiều lần. Và với người nhà thì phần đấy sẽ có thể là họ sẽ không làm hết khả năng, vì là khả năng của họ vì họ vẫn còn một chút gì đó giữa tình cảm, giữa tình thân của gia đình. Để giải quyết cái vấn đề này thì chúng ta cần phải đào tạo và tinh lọc nhân sự để có một cái đội ngũ nhân sự chất lượng nhất. Và quan điểm của tôi là nếu muốn đi xa thì phải đi cùng nhau. Thay đổi nhân sự thì chúng ta lên có kế hoạch từ từ và đồng thời là chúng ta sẽ dựa vào năng lực của công ty mình về tài chính, về nhu cầu và về định hướng trong tương lai. Thêm nhân lực bên ngoài vào doanh nghiệp của gia đình thì cái điều là rất là quan trọng. Tại vì nó sẽ làm đổi mới doanh nghiệp của mình, nó sẽ có các cái tư tưởng cấp tiến hơn. Chúng ta cần phải có định hình lại cái chiến lược. Anh làm rõ chiến lược, kiểm kê lại cái nguồn lực hiện tại. Nếu như nguồn lực hiện tại chúng ta vẫn đang đáp ứng được thì chúng ta chưa vội vàng gì phải đi tìm ở bên ngoài vào cả. Chúng tôi làm việc trên một cái hệ thống có đánh giá KPI, có theo dõi thì chúng tôi đưa ra những quyết định này là không phải là cái chuyện mà chúng tôi không có cơ sở. Nói về cái sự cống hiến và tận tụy, về tính cam kết. Anh có nghĩ là tất cả những người nhà đều cam kết không? Tôi cần một cái bản đánh giá chi tiết về nguồn lực nhân sự, đặc biệt là những vị trí do đồng quản trị bổ nhiệm. Anh cũng nói rõ nếu như hai ứng viên mà ngang trình độ nhau thì chúng ta phải chọn người trong nhà. Thế cho nên là
trước khi mà làm bất cứ những cái việc mà thay đổi nhân sự hàng loạt như vậy, anh phải làm sao vừa có tình có lý. Và tôi nói anh không hề là vì lý, xin lỗi, không vì tình, mà hoàn toàn về lý. Có nghĩa là những cái việc đó có tốt cho doanh nghiệp chúng ta hay không? Đúng. Nó cũng, ví dụ trong một loạt những cái người tập thể đó, trong những người nhà đó, thì cũng có những người có đầy đủ năng lực, có những người tận tâm cống hiến để mà đẩy công ty đi lên. Nhưng mà không phải là tất cả. Nó vẫn thành công, có thể là do cái đường lối chúng ta đi tốt, hoặc là chúng ta phải sống trong cái chuyện mà tình thương, chúng ta bao cấp. Mà nếu như nó tốt nữa, khi chúng ta rõ ràng cái chuyện này, tình là tình, mà tài là tài. Chưa xét vấn đề về tình. Bởi vì về tài như tôi đã để nói với anh rồi, chúng ta có 3 yếu tố thì người nhà của chúng ta đáp ứng được cả 3 yếu tố. Như vậy chúng ta đang xét về tài thôi, tôi chưa xét về tình. Anh đang áp đặt, tại vì tôi là người điều hành công ty, khi tôi về tôi mới nhìn thấy chuyện đó. Không phải tất cả người nhà đều cam kết, không phải tất cả người nhà đều cống hiến, và không thể tất cả người nhà trung thành được. Tôi vẫn thấy mà, tôi vẫn thấy người nhà làm việc chểnh mảng mà, tôi vẫn thấy người nhà ỷ lại mà, tôi vẫn thấy người nhà làm gương xấu mà. Chuyện đó có, anh phải hiểu. Nhưng nó còn ảnh hưởng tâm lý, bởi vì là người nhà, nên thành thử ra hệ thống khác người ta không dám đụng vô. Tôi nói với anh là cần quản trị dữ liệu, chúng tôi có cơ sở quản trị dữ liệu và chúng tôi chuyển cho anh. Chúng ta đang bàn đến với nhau ở chỗ là cái định hướng phát triển như thế nào là đúng. Thời điểm bây giờ là chúng ta đang cần phải phát triển thị trường toàn cầu, chúng ta cần phải tận dụng những cái công nghệ để mà chúng ta làm giảm giá thành, chúng ta tăng chất lượng. Thời điểm này, thời điểm chúng ta cần làm cho giá trị thương hiệu đi lên. Muốn như vậy bây giờ phải đào tạo người nhà, đến khi nào mới làm được chuyện này? Thời gian, cơ hội thì nó không cho phép, buộc chúng ta phải làm thật nhanh, tìm những người có tài, có năng lực về để cống hiến. Cái câu chuyện nhanh và ngay tức khắc của anh là cứ dụng rất nhiều rủi ro đấy. Họ có thể rất giỏi ở những doanh nghiệp hàng ngàn người, hàng chục ngàn người, nhưng mà liệu về doanh nghiệp chúng ta hiệu có phù hợp không? Hay là họ phá vỡ toàn bộ hệ thống quy trình, toàn bộ hệ thống văn hóa chúng ta đã có 25 năm nay. Thế sau đó hàng loạt những nhân sự cũ cũng bỏ đi thì sao? Chúng tôi cần bài toán và một cái báo cáo hay một tổng thể nó chi tiết và nó đưa ra các phương án nó rõ hơn. Đặc biệt là tôi chưa nhìn thấy cái vấn đề là kiểm soát sau cái chương trình đào tạo của anh. Cốt lõi của vấn đề này là chúng ta cần phải xóa bỏ cái tư duy là trọng người thân. Chúng ta ủng hộ cái việc là đào tạo nguồn nhân lực để phát triển công ty. Nếu như hai anh đồng ý với tôi chuyện này thì cái chuyện mà đòi hỏi cân nhắc cái chuyện là đòi hỏi chính đáng, và nhiệm vụ tôi phải làm sao để có đủ dữ liệu để mà thuyết phục minh mấy anh. Có lẽ đâu đấy anh vẫn nhầm lẫn với việc là chúng tôi đang suy nghĩ về tình cảm. Đúng có. Nhưng ở câu chuyện đây ấy, là chúng tôi nói rõ là anh sử dụng người thân ở trong nhà hay người ngoài, cái gì có lợi hơn. Và cái đó là phải cân nhắc kỹ, chứ không phải là cứ người ngoài là tốt. Chúng ta đang bàn ở đây anh làm sao chứng minh được rằng là nếu như chúng ta dùng người ngoài mà tốt hơn thì chúng ta mới dùng. Còn nếu như mà chúng ta vẫn thấy các cái dữ liệu vẫn cho rằng chúng ta người trong nhà vẫn đáp ứng tốt được thì chúng ta phải làm việc đó trước. Chứ không có cái gì mà chúng ta lại phải phá vỡ cái cũ để mà đập đi làm cái mới. Không cần thiết như thế. Còn tốt thì còn dùng chứ đấy. Ở đây chúng ta đang cần thu hút nhiều người tài về để mà phát triển công ty một cách nhanh chóng. Chúng ta không bỏ qua yếu tố tình nghĩa, chúng ta không bỏ qua yếu tố về cái văn hóa. Tuy nhiên, cái nguồn dữ liệu đáp ứng, cái nguồn nhân lực đáp ứng thì người nhà đang bị cạn kiệt. Trong khi đó, ở bên ngoài thì rất nhiều. Và nếu như chúng ta dùng người bên ngoài, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ đáp ứng được nhanh hơn, chúng ta giảm được cái chi phí đào tạo. Nếu như người bên ngoài, chúng ta có thể áp dụng được cái nội quy, áp dụng được cái hợp đồng với tất cả những cái ràng buộc về pháp lý như người thân. E rằng là vẫn chưa đồng ý với anh được. Bởi vì sao? Bởi vì anh là một minh chứng rất rõ cho người gia đình. Anh đã được trao tín nhiệm bầu vào cái vị trí chủ tịch công ty cũng như là CEO điều hành doanh nghiệp. Và đến bây giờ anh đang làm rất tốt. Chúng tôi chỉ yêu cầu là anh có cái nhìn cụ thể ở doanh nghiệp chúng ta. Nếu như các dữ liệu cho rằng chưa cần thiết thì chúng ta chưa vội. Cho nên ngay thời điểm này tôi chưa thể đồng ý với việc là chúng ta vội vàng đưa cái chiến lược và mời gọi người ngoài vào ngay bây giờ. Tôi về đây, tôi ngồi chức vụ này thì tôi cũng là người có đủ năng lực, có đủ tài để lãnh đạo công ty này trong thời điểm bây giờ. Nếu như mà tôi không có phải là người đáp ứng được cái yêu cầu tài năng thì chắc là ngày hôm nay tôi không ngồi đây để mà đấu tranh với các anh, để đưa những cái luồng tư tưởng mới về để mà thay đổi cái văn hóa công ty, để thay đổi tầm nhìn và chúng ta phát triển nhau bền vững. Tôi không phủ nhận là giai đoạn vừa qua thì anh đã có những thành công nhất định trong việc điều hành công ty. Về mặt chiến lược
là do hội đồng quản trị quyết định. Và chúng tôi cùng với anh cùng xây dựng chiến lược. Và bây giờ anh với tư cách là người điều hành doanh nghiệp, anh nắm chắc cái hoạt động của doanh nghiệp. Thì bây giờ anh có trách nhiệm trao đổi, chia sẻ với chúng tôi những thông tin để chúng ta cùng bàn và thống nhất chiến lược. Còn cái việc tin tưởng anh thì chúng tôi vẫn hoàn toàn tin tưởng. Đấy, nhưng mà những cái dữ liệu hiện tại thì chúng tôi thấy rằng là anh cũng cần rất phải cân nhắc kỹ lại toàn bộ các cái yếu tố để chứng minh rằng nếu chúng ta tìm người ngoài vào nó sẽ tốt hơn và phù hợp hơn giai đoạn hiện tại. Còn nếu như mà chưa chứng minh được về đấy thì rõ ràng là chúng ta chưa thể quyết định được. Cái chuyện mà bây giờ vậy cái dữ liệu chi tiết KPI từng người một thì chúng tôi có thể gửi chuyển cho mấy anh trong vòng vài tiếng đồng hồ thôi. Tôi sẽ nói về lại bộ phận nhân sự làm báo in ra anh thì chuyện đó rất rõ. Tuy nhiên ở đây khi chúng ta cần làm hoàn thiện việc phát triển về tài chính, phát triển về thị trường, quản lý chất lượng sản xuất, nâng cao năng suất lao động, tất cả những thứ đó thì chúng ta đều bị vướng hết. Thành thử ra chúng tôi nghĩ rằng thời điểm bây giờ này là thời điểm mà chúng ta cần phải có những người có đủ năng lực đáp ứng được cái việc này liền, chứ nếu không thì thời gian qua thì tôi thấy là chúng ta đang bị lãng phí, bị mất mát tiền quá nhiều. Nếu anh nói như vậy thế thì từ trước đến nay người nhà trong gia đình và nhân lực của người nhà trong gia đình làm việc không hiệu quả. Tôi không có nói cái chuyện mà không có hiệu quả ở đây theo một cách tổng thể. Tuy nhiên tôi vẫn nói rằng phát triển về tốt hơn, về hiệu quả hơn thì bị hạn chế. Nếu chúng ta an phận bởi một doanh nghiệp gia đình như thế này thì coi như cũng tương đối ổn đi. Còn nếu như mà các cổ đông muốn kinh doanh, muốn cho công ty có giá trị lớn hơn thì tôi nghĩ rằng chúng ta cần phải thay đổi. Tôi nhất trí cái chuyện là chúng ta phải thay đổi. Tuy nhiên là phải gắn giữa chiến lược phát triển tổng thể của doanh nghiệp với chiến lược nhân sự. Qua những cái trao đổi với nhau thì tôi thấy rằng đâu đó thì bên hội đồng quản trị cũng đã thấy được cái đường hướng phát triển là chúng ta cần phải có một cái sự thay đổi về văn hóa công ty. Chúng ta cũng phải chiêu hiền đại sĩ, chúng ta cũng phải có những chính sách đào tạo cho nó hợp lý. Tuy nhiên đến bây giờ thì các anh cũng còn băn khoăn là việc chúng ta làm thì có vội vã hay không, có lãng phí hay không, có rủi ro hay không, thì tôi cũng sẽ đem những cái ý kiến này đến gặp các chuyên gia để mà trao đổi, và chúng tôi sẽ có một cái bản trình cụ thể với hội đồng quản trị trong kỳ họp tiếp theo. Vâng, một buổi tranh biện rất là thú vị và cũng không kém phần quyết liệt phải không ạ? Không biết là quý vị ủng hộ cho CEO của chúng tôi hay là ủng hộ cho cổ đông? Còn nếu như quý vị muốn thử cảm giác của chiếc ghế nóng trong chương trình thì hãy gửi bản đăng ký về chìa khóa thành công @hoanggia.com.vn. Khủng hoảng nhân sự, đơn hàng tăng đều là theo dự kiến. Tại sao lại thiếu vốn sản xuất? Các bộ phận liên quan đều đang nỗ lực tháo gỡ. 1 trong 2 tuần tới sẽ giải quyết ổn thỏa cả thôi anh ạ. băn khoăn trong ngoài. Ông cải tổ hệ thống nhân sự đi. Chỗ nào chưa ổn thì xây lại, chỗ nào yếu thì cho đào tạo. Những vị trí chủ chốt thì người nhà có năng lực là không đủ. Làm gì tốt cho doanh nghiệp thì làm, đâu có phải người nhà. Nảy sinh xung đột. Nhân tài cầm quân trong nhà không đủ thì phải đưa thêm bên ngoài vào. Đào tạo đồng bộ không phân biệt. Tập trung đầu tư cho con cháu là đủ. Sao phải lãng phí thời gian, tiền bạc cho người ngoài làm gì? Đón xem chương trình với chủ đề Doanh nghiệp gia đình, chiến lược nhân sự phần 2 vào lúc 10 giờ Chủ nhật trên VTV1. Và để xem lại chương trình rất đơn giản thôi, hãy truy cập vào địa chỉ www.chìa-khóa-thành-công.vtv.vn hoặc thông qua CEO Chìa Khóa Thành Công trên YouTube. Và chương trình CEO Chìa Khóa Thành Công phiên bản doanh nghiệp gia đình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Kính chào tạm biệt.